20 giờ ngày 24 tháng 3, sau nhiều ngày liên tiếp nhá hàng với loạt teaser và ảnh hậu trường, giám đốc sáng tạo Dennis Đặng chính thức giới thiệu đến công chúng phim ngắn âm nhạc được đầu tư hết sức chỉnh chu mang tên Nước chảy hoa trôi. Cũng như những MV tự tâm hay canh ba đã ra mắt, lần này phim ngắn Nước chảy hoa trôi một lần nữa không phụ lòng mong mỏi của khán giả khi mang đến những thước phim xịn mịn, từ bối cảnh đến nội dung, qua phần diễn xuất chuẩn không cường chỉnh đến từ dàn diễn viên đẹp từng cm. Có lẽ vì quá mải mê những hình ảnh ma mị đầy cuốn hút trong phim nên không ít khán giả chưa bắt kịp được nội dung của nó. Cho nên hôm nay team Tofu chúng mình sẽ review cho các bạn bộ phim Nước chảy hoa trôi của Dennis Đặng và Nguyễn Trần Trung Quân, để những ai chưa hiểu sẽ hiểu rõ hơn về nội dung và thông điệp sâu sắc mà ekip thực hiện muốn gửi gắm đến khán giả nhé. Nội dung của phim ngắn âm nhạc Nước chảy hoa trôi xoay quanh mối quan hệ tay bà phức tạp và những đấu đá trốn cung đình giữa vua Linh Đế, phi tần Lam Ngọc và chàng thị vệ Hắc Thiên. Mở đầu phim giữa khung cảnh ma mị, u linh nơi những nấm mồ im lìm lạnh lẽo, một nam nhân tóc trắng đứng đó, tay anh cầm đóa lam cúc mẫu đơn trầm ngâm, đôi mắt ngập tràn nét bi thương, nhìn về một hướng xa xăm nào đó. Khung cảnh hiện lên đẹp nhưng thê lương rợn người. Vậy người đứng đó là ai? Đã có chuyện gì khiến anh ta u buồn như thế? Theo dòng chảy ký ức của nhân vật, một cảnh tượng kinh hoàng tiếp theo được mở ra. Máu ở khắp nơi, dưới sắc đỏ của mặt trăng trên trời, máu đỏ đánh mạnh vào thị giác người xem. Cô gái này là Lam Ngọc, phi tần trong cung, nhưng sao trong cô lại thảm thương thế kia? Phải chăng cô đang cầu cứu điều gì? Ánh mắt như van nài một ai đó. Nhưng cũng là cô gái ấy, trắng tươi xinh đẹp, đang âu yếm cùng vua Linh Đế, còn được nhà vua hết sức sủng ái. Lại quay lại với cảnh máu me ban nãy. Quá trình chuyển cảnh liên tục này có vẻ hắc não nhỉ? Nhưng đây chính là dụng ý tài tình của nhà sản xuất. Hiện thực và ác mộng, cái ác, cái thiện luôn đan cài tạo nên bất ngờ cho người xem. Vua Linh bế Lam Ngọc đi giữa bốn bề là xác người, máu me tanh tưởi, một chiếc túi từ người cô rơi ra bốc cháy, tất cả biến mất. Lam Ngọc tỉnh dậy, đây chỉ là giấc mơ hay là hiện thực tàn liệt mà cô đã phải trải qua. Lam Ngọc là một phi tần mang nét đẹp ngây thơ thuần khiết, khiến vua Linh Đế không khỏi rung động, dành cho cô nhiều sự sủng ái. Tuy nhiên chính sự sủng ái này đã khiến Lam Ngọc trở thành cái gai trong mắt của nhiều phi tần trong cung. Trong khi đó, Hắc Thiên là chàng thị vệ thân cận với vua Linh, cũng trót đem lòng yêu đơn phương say đắm nhà vua. Anh là một con người bí ẩn, mưu mô và luôn cất giấu những bí mật trong lòng. Trong một lần vua Linh bị tên đâm trúng ngực, Hắc Thiên vì quá vội vã lo lắng cho người mình yêu nên dùng miệng hút độc từ vết thương trên ngực nhà vua. Khoảnh khắc ấy bỗng khiến trái tim vua Linh rung động và không thể kiểm soát hành động của mình. Vua Linh định trao lại Hắc Thiên một nụ hôn thật vội vã, nhưng chợt nhận ra sự có mặt của Lam Ngọc trong căn phòng và sự lạ lẫm đó, vua Linh xô ngã Hắc Thiên trước sự khó hiểu của Lam Ngọc. Mọi mâu thuẫn được khơi mào từ đoạn tình cảm ngang trái này. Lợi dụng việc Lam Ngọc thường xuyên bị bắt nạt bởi quý phi Nhật Hạ, vì xếp về vai vế, Lam Ngọc chỉ là thứ phi đứng sau Nhật Hạ. Hắc Thiên đã trao cho cô một túi bột bí ẩn, nói là để phòng thân theo ý chỉ của vua Linh Đế Vương để bảo vệ cô. Vì Hắc Thiên là thị vệ ngày đêm sát cánh bên đế vương nên rất nhanh chóng, Lam Ngọc ngây thơ đã nhanh chóng tin vào điều đó. Trong một lần bị quý phi Nhật Hạ làm nhục, Lam Ngọc bị dồn vào đường cùng nên đã quăng bột bí ẩn vào mặt quý phi, khiến cô ta biến thành xác sống đáng sợ. Cả hoàng cung bấy giờ biến thành biển máu, mọi người xâu xé ăn thịt nhau, bốn bề bao trùm một cảnh tượng đáng sợ. Cả chốn hậu cung của vua Linh Đế hoàn toàn bị xóa sổ trong một đêm. Và đó cũng là hình ảnh thảm kịch xuất hiện ở đầu bộ phim. Màn xuất hiện thoáng qua của Nguyễn Trần Trung Quân trong vai người hiệp khách bí ẩn, góp phần trong việc dẹp loạn xác sống khiến người hâm mộ của bộ đôi không khỏi thích thú. Lam Ngọc rất may mắn được vua Linh và vệ binh cứu sống. Hắc Thiên lập được công lớn nên càng được trọng dụng. Sau một cơn hôn mê dài tỉnh dậy, Lam Ngọc dần cảm thấy những biểu hiện khác lạ nơi vua Linh Đế. Từ một bậc quân vương uy linh mạnh mẽ, giờ đây để tóc xõa buông dài, còn cài một đóa hoa, anh điểm phấn tô son, thêu thùa may vá, dáng điệu cũng thướt tha và yểu điệu khác hẳn ngày xưa. Sự thật sau đó còn làm cô đau đớn hơn nhiều. Cô đã vô tình phát hiện vua Linh Đế và Hắc Thiên đã có màn ân ái nóng bỏng ngay trên chính chiếc giường nơi cô từng được nâng niu. Đây cũng là cảnh nóng bỏng nhất trong toàn bộ phim. Tuy nhiên, từng giây của phân cảnh này không hề bị dung tục mà mang tính nghệ thuật cao. Hình ảnh huyết nguyệt trên lưng vua Linh Đế cũng là một biểu tượng nghệ thuật sâu sắc, được lồng ghép cho khéo léo. Đó là biểu tượng cho sự kết hợp giữa hai hình ảnh đối lập,
tính cách nam tính và nữ tính bổ sung cho nhau. Đó cũng là ẩn ý cho tính cách nhân vật Vu Linh. Quay lại với Lam Ngọc, mọi thứ như sụp đổ với cô lúc này. Cô như phát điên và hoàn toàn suy sụp khi bị chính người cô yêu thương ruồng bỏ để theo một thứ tình cảm mới. Bỗng cô chợt nhận ra mình chỉ là một quân cờ bị thao túng dưới bàn tay của Hắc Thiên. Hay đúng hơn, bấy lâu nay, Hắc Thiên vốn đem lòng yêu thầm Vu Linh Đế. Và cái khoảnh khắc khó hiểu ngày đó, khi Hắc Thiên bị Vu Linh Đế đẩy ngã xuống sàn, không phải là cô nhìn lầm, mà đó cũng chính là khoảnh khắc Hắc Thiên tiếp cận, động chạm thể xác và quyến rũ Vu Linh khiến anh thay lòng. Hắc Thiên thật tàn độc khi bày mưu mượn tay để cô xóa sổ hoàn toàn hậu cung, chiếm đoạt Vu Linh cho riêng mình. Vốn là một người con gái ngây thơ và vô lo, giờ đây hận thù đã làm lu mờ lý trí và sự tỉnh táo của cô. Cô mời Hắc Thiên đến dự tiệc và bỏ độc vào trong rượu, hòng đầu độc. Nhưng vốn dĩ là một người nham hiểm, âm mưu của Lam Ngọc đã bị Hắc Thiên phát hiện nhanh chóng. Vu Linh xuất hiện kịp thời ngăn Lam Ngọc liều lĩnh dùng dao đâm Hắc Thiên. Một lần nữa, sự nóng vội của Lam Ngọc khiến cô lại trúng vào kế của Hắc Thiên, tự hủy hoại mình trong mắt Vu Linh. Vu Linh quyết định xử tử Lam Ngọc. Kết thúc MV thì vẻ Hắc Thiên ngày ngày ở bên Vu Linh Đế. Cô Lam Ngọc coi như đã chết. Mọi âm mưu thủ đoạn bây giờ đã lùi vào dĩ vãng. Không ngờ trong một lần thăm lại nghĩa trang của các phi tần vào đêm thảm kịch của khi xưa, cả ba vô tình gặp nhau. Lam Ngọc giờ đây là một cô thôn nữ xinh xắn yêu đời, vui đùa ca hát cùng với lũ trẻ, ngoái đầu nhìn Vu Linh với ánh mắt vô hồn. Thì vẻ Hắc Thiên cũng thất thần như nghiệm ra điều gì. Vu Linh ráo hoảnh thúc người chạy nhanh. Đến đây có phải mọi người sẽ bất ngờ tại sao Lam Ngọc lại ở đây? Chẳng phải cô ấy đã bị Vu Linh giết rồi sao? Đây chính là nút thắt cho toàn bộ phim. Sự thật bất ngờ rằng ngày ấy Vu Linh chỉ dựng lên màn kịch chém đầu Lam Ngọc, dùng mực đỏ vấy lên bức vách cung điện, dựng nên cái chết giả của cô. Lam Ngọc được Vu Linh Đế bí mật mang ra ngoài cung. Vu Linh cũng tiến hành châm cứu khiến Lam Ngọc mất trí nhớ hoàn toàn và cho một đôi vợ chồng già nhiều tiền bạc để cưu mang cô cả đời. Vu Linh muốn cô được sống những ngày sau trong an yên, để cô không mất đi bản tính thiện lương trong sáng vốn có, trả lại cho những ngày tháng vô lo, tránh xa những bi kịch đấu đá chốn hậu cung. Chà, đến đây mới thấy sự tài tình sáng tạo của nhà sản xuất, một cái kết bất ngờ mang nhiều ý nghĩa. Con người và tính cách của Vu Linh thật đáng để suy ngẫm. Anh luôn có sự tỉnh táo của một bậc quân vương nên đã biết hết toàn bộ sự thật. Nhưng khi sa vào lưới tình, ai cũng trở nên cố chấp, bướng bỉnh là thế. Vu Linh từ lâu đã chấp nhận chính sự nhỏ nhen, ích kỷ, tội ác của Hắc Thiên gây ra để giữ Hắc Thiên bên mình. Và hết tình thì vẫn còn nghĩa. Vì tình thương dai dứt còn lại với Lam Ngọc nên anh đã chọn cho cô một sự giải thoát thật yên bình, nhẹ nhàng và đáng để sống hơn cuộc sống chốn thâm cung lắm thị phi. Bộ phim là một cách kể cường điệu hóa phong cách phim cổ trang cung đấu, khiến chúng ta nhận ra những góc khuất, mảng tối về những toan tính, sự cố chấp của bản thân trong việc khao khát có được một tình yêu trọn vẹn. Sau 19 giờ công chiếu, bộ phim đã nhận được cơn mưa lời khen về hình ảnh, nội dung lẫn âm nhạc chỉnh chu. Không những thế, tính tới thời điểm hiện tại, bộ phim còn lọt vào top 2 trending. Rất nhiều bình luận từ fan quốc tế, đó cũng là động lực để bộ đôi Dennis Đặng và Nguyễn Trần Trung Quân ra những sản phẩm xuất sắc tiếp theo. Video đến đây là hết rồi, mong các bạn sẽ có những phút giây thư giãn cùng Tofu và nước chảy hoa trôi nhé. Nước mắt rơi hoa bay trắng trời.